Tại sao Campuchia hiện tại dưới sự lãnh đạo của gia tộc Hun Sen và con trai là Hun Manet lại là phiên bản tốt nhất cho Việt Nam? Nhiều người nghe có vẻ hơi lạ vì lâu nay chúng ta thường hay nói Campuchia cứng với Việt Nam, nào là tranh cãi biên giới, nào là những phát ngôn gây sốc và nào là câu chuyện về cộng đồng người Việt Nam tại Campuchia. Nhưng Campuchia không chỉ là láng giềng sát nách mà còn là người bạn giúp Việt Nam giữ ổn định khu vực. Vì địa lý, vì chính trị Campuchia hiện nay chính là phiên bản phù hợp nhất với Việt Nam của chúng ta. Đầu tiên hãy nói về địa lý, bởi vì đây là yếu tố cốt lõi định hình mọi thứ giữa Việt Nam và Campuchia. Việt Nam và Campuchia có đường biên giới chung. Biên giới này chạy từ những ngọn đồi ở Tây Nguyên, qua những cánh đồng lúa ở Tây Nam, đến tận những vùng đất ngập mặn ở phía cuối cùng của Tổ quốc. Bên cạnh là hàng xóm của Việt Nam, Campuchia còn là hàng xóm của Lào, hàng xóm của Thái Lan và họ cũng có một phần bờ biển ở Vịnh Thái Lan. Vị trí này khiến Campuchia giống như một bức tường sống chiến lược. Nếu bức tường này thân thiện, Việt Nam sẽ yên tâm, nhưng nếu nó thù địch, Việt Nam sẽ không thể an lòng. Tiếp tục, hãy nhìn vào sông Mekong, dòng chảy chung của hai nước. Sông Mekong bắt nguồn từ cao nguyên Thanh Tạng, trải qua Trung Quốc, Myanmar, Lào, Thái Lan, rồi đến Campuchia, rồi đổ vào đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam. Ở Campuchia, sông Mekong tạo ra hồ Tonle Sap khổng lồ, hồ nước ngọt lớn nhất Đông Nam Á, nuôi sống hàng triệu người và cung cấp phần lớn sản lượng cá của cả đất nước Campuchia. Khi sông Mekong chảy vào Việt Nam, nó biến vùng đồng bằng sông Cửu Long trở thành vựa lúa chính của cả nước. Campuchia nằm ở phía trên Việt Nam, nên nếu họ xây đập lớn hay gây ô nhiễm, Việt Nam sẽ chịu thiệt hại nặng. May mắn thay, chính quyền Hun Sen hiện nay không có động thái gì quá đáng trên sông Mekong, dù rằng họ cũng đã xây dựng một số công trình. Họ hiểu rằng giữ hòa khí với Việt Nam không chỉ là vấn đề ngoại giao, mà còn là cách để Campuchia nhận hỗ trợ kinh tế và kỹ thuật, đặc biệt trong quản lý tài nguyên nước. Nói cách khác, Campuchia hiện tại là một người hàng xóm biết giữ gìn dòng sông chung, dù đôi khi có một vài điều khiến Việt Nam chưa hài lòng hết. Nhưng cái gì của chung thì cũng khó thật. Địa lý còn mang đến một yếu tố khác, đó là cộng đồng người Việt Nam tại Campuchia. Cộng đồng người Việt Nam tại Campuchia sống tập trung quanh hồ Tonle Sap, sông Mekong và Phnom Penh. Họ làm nghề đánh cá, buôn bán hoặc kinh doanh nhỏ. Vị trí địa lý gần Việt Nam giúp họ duy trì liên kết chặt chẽ với quê nhà, nhưng cũng khiến người Việt Nam tại Campuchia dễ trở thành mục tiêu nếu quan hệ hai nước xấu đi. Dưới thời Hun Sen, cộng đồng người Việt Nam được bảo vệ tương đối ổn dù vẫn có một số tranh cãi. Nhưng nếu phe đối lập lên, họ có thể kích động chống người Việt, gây bất ổn cho cả cộng đồng người Việt lẫn quan hệ song phương giữa hai nước. Nào, giờ hãy quay ngược thời gian để hiểu rõ tại sao Campuchia hiện tại là phiên bản tốt nhất cho Việt Nam. Lịch sử giữa hai nước giống như một bộ phim dài tập đầy những câu chuyện từ xung đột cho đến hợp tác. Nếu không có Việt Nam, có lẽ sẽ không có Campuchia bây giờ và chắc chắn Hun Sen và gia tộc của ông không có ngày hôm nay. Hãy quay về năm 1979 khi Khmer Đỏ dưới sự lãnh đạo của Pol Pot đã tàn sát chính người Campuchia. Không chỉ vậy, chúng còn gây hấn với Việt Nam, tấn công các tỉnh biên giới của nước ta như An Giang, Tây Ninh, khiến máu của người Việt Nam đã phải đổ xuống. Việt Nam khi đó vừa thống nhất đất nước đã quyết định hành động. Quân đội Việt Nam, quân tình nguyện đã tiến vào Phnom Penh, lật đổ Khmer Đỏ và cứu Campuchia khỏi thảm họa diệt chủng. Tại Việt Nam, Hun Sen được hỗ trợ, được huấn luyện và sau này trở thành lãnh đạo Campuchia. Câu chuyện này không chỉ là lịch sử mà còn là một món nợ ân tình mà Hun Sen không thể quên và không dám quên. Chính Việt Nam đã giúp ông ta xây dựng một Campuchia mới từ đống tro tàn của Khmer Đỏ. Dù Hun Sen đôi khi phải diễn vai cứng rắn với Việt Nam, như chỉ trích vấn đề biên giới hay người Việt tại Campuchia để xoa dịu dân chúng, nhưng Hun Sen biết rằng Việt Nam chính là chỗ dựa lớn nhất. So sánh với phe đối lập, ví dụ như là Pham Rainsy hay là Đảng Cứu Quốc Campuchia, thì phe này lại lựa chọn con đường khác, đó là dùng chiêu bài chống Việt Nam để kích động dân chúng. Sam Rainsy từng tổ chức biểu tình ở Phnom Penh, đốt cờ Việt Nam và đòi đuổi người Việt Nam. Nếu mà phe này lên nắm quyền, họ có thể biến Việt Nam trở thành kẻ thù số 1, khơi lại những vấn đề lịch sử như biên giới hay là âm mưu Việt hóa mà chúng đã dựng lên. Điều này đã từng xảy ra dưới thời Campuchia Dân Chủ khi Khmer Đỏ tấn công Việt Nam, dẫn đến chiến tranh. Tốt thay, Hun Sen và con trai Hun Manet kế nhiệm từ năm 2023 vẫn nắm chắc quyền lực. Họ hiểu rằng gây hấn với Việt Nam là không thể được. Thế nên đôi khi họ vẫn tỏ ra cứng với Việt Nam để mà lấy lòng dân chúng Campuchia. Và các bạn có bao giờ nghĩ rằng Campuchia là một lá chắn chiến lược cho Việt Nam? Hãy nhìn bản đồ một lần nữa. Campuchia nằm giữa Việt Nam và Thái Lan, hai nước có lịch sử cạnh tranh lâu đời ở Đông Nam Á. Nếu mà Campuchia bất ổn hoặc rơi vào tay một chính quyền chống Việt Nam sẽ đối mặt với nguy cơ bị kẹp giữa hai mặt trận, Thái Lan ở phía Tây và một Campuchia thù địch cũng ở đó.
Nhưng với Hun Sen hiện nay, Campuchia hiện tại là một lá chắn giúp Việt Nam yên tâm. Hãy nói về Trung Quốc, ông lớn đang đổ tiền vào Campuchia. Trung Quốc đã đầu tư hàng chục tỷ đô vào Campuchia, xây cảng, đặc khu kinh tế và đường cao tốc. Hun Sen dùng Trung Quốc như một đòn bẩy để giảm phụ thuộc vào Việt Nam, nhưng ông ta cũng không muốn làm vất lòng Việt Nam. Tại sao ư? Vì địa lý. Nếu Campuchia gây hấn với Việt Nam, họ sẽ tự đặt mình vào một thế khó. Một bên là Việt Nam mạnh hơn hẳn về quân sự, một bên là Thái Lan luôn sẵn sàng tranh chấp biên giới. Hun Sen đủ khôn ngoan để giữ cân bằng và điều này giúp Việt Nam tránh được một láng giềng thù địch. Hãy hình dung như thế này, Hun Sen giống như một người anh em họ. Đôi lúc cãi vã với chúng ta vì áp lực ở trong gia đình, nhưng khi cần thì vẫn đứng cùng chiến tuyến. Ông ta cùng gia đình đã lãnh đạo Campuchia cả nửa thế kỷ, xây dựng một bộ máy chính trị ổn định ở trong nước. Và giờ đây, Hun Manet với học vấn phương Tây và tư duy hiện đại tiếp tục di sản này. So với một Campuchia bất ổn dưới phe đối lập, chính quyền hiện tại chính là lựa chọn tốt nhất cho Việt Nam. Bây giờ hãy nói về tiền, hãy nói về kinh tế. Vì kinh tế là thứ gắn kết Việt Nam và Campuchia rất chặt chẽ. Việt Nam là một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Campuchia, đối tác thương mại lớn thứ 3 của Campuchia sau Trung Quốc và Mỹ. Năm 2024, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 10,5 tỷ đô, với Việt Nam xuất siêu sang Campuchia khoảng 3 tỷ đô. Gạo, xi măng, thép, điện, Việt Nam cung cấp mọi thứ mà Campuchia cần để xây dựng đất nước. Ngược lại, Campuchia cũng là một bạn hàng lớn của Việt Nam, nhất là ở những tỉnh biên giới. Có thể ví họ như một sân sau kinh tế của Việt Nam. Những tỉnh miền Tây đang làm ăn tấp nập với Campuchia qua các cửa khẩu như là Tịnh Biên, Hà Tiên hay là Mộc Bài. Người Campuchia sang Việt Nam mua hàng tiêu dùng, từ những gói mì cho đến những chiếc xe máy. Còn người Việt sang Campuchia đầu tư, mở sòng bạc, khách sạn hay là nhà máy may mặc. Dưới thời Hun Sen, chính quyền Campuchia cũng tạo điều kiện cho doanh nghiệp Việt Nam vì họ biết rằng Việt Nam là cỗ máy kinh tế mạnh có thể giúp Campuchia phát triển mà không bị phụ thuộc hoàn toàn vào Trung Quốc. Yếu tố địa lý một lần nữa lại đóng vai trò lớn ở đây. Đồng bằng sông Cửu Long, nơi sản xuất phần lớn lượng gạo xuất khẩu của Việt Nam, chỉ cách Campuchia một bước chân. Điều này giúp vận chuyển hàng hóa nhanh chóng, rẻ hơn so với việc xuất khẩu sang các nước khác. Ví dụ, gạo từ An Giang đến Phnom Penh chỉ mất 6 đến 8 giờ đường bộ, trong khi sang những nước khác trong khu vực Đông Nam Á có khi còn mất cả ngày. Một lĩnh vực kinh tế khác là điện năng. Campuchia phụ thuộc vào Việt Nam để đáp ứng khoảng gần 1/5 nhu cầu điện quốc gia, chủ yếu qua các đường dây truyền tải từ Tây Ninh và Kiên Giang. Việt Nam đã bán hàng tỷ kWh điện cho Campuchia, giúp họ duy trì những khu công nghiệp ở Phnom Penh hay thậm chí là Sihanoukville. Nếu không có mối quan hệ tốt, liệu Việt Nam có thể xuất khẩu điện dễ dàng như vậy không? Chắc chắn là không. Ngược lại, Campuchia cũng xuất khẩu nông sản như cao su và hạt điều sang Việt Nam, tạo ra một vòng tuần hoàn kinh tế đôi bên cùng có lợi. Còn về đầu tư, doanh nghiệp Việt Nam đang đổ tiền vào Campuchia với tốc độ chóng mặt. Việt Nam có hơn 200 dự án đầu tư tại Campuchia, tổng vốn gần khoảng 3 tỷ đô, tập trung vào viễn thông, nông nghiệp và bất động sản. Viettel là một ví dụ, họ sở hữu mạng di động Medphone, chiếm khoảng 40% thị trường viễn thông của Campuchia. Những khoản đầu tư này không chỉ mang lại lợi nhuận cho Việt Nam mà còn giúp Campuchia hiện đại hóa, tạo công ăn việc làm và tăng sự phụ thuộc vào Việt Nam. Đừng quên, cộng đồng người Việt tại Campuchia, họ không chỉ đánh cá hay buôn bán mà còn mở cửa hàng, nhà hàng, thậm chí là trường học tiếng Việt ở Phnom Penh. Dưới thời Hun Sen, chính phủ Campuchia tương đối khoan dung với cộng đồng này, dù vẫn có một số tranh cãi về giấy tờ pháp lý. Nếu phe đối lập lên, họ chắc chắn sẽ kích động chống người Việt, gây tổn hại cho cả kinh tế lẫn quan hệ giữa hai nước. May mắn thay, Hun Sen và Hun Manet hiểu rằng giữ hòa khí với Việt Nam là cách bảo vệ lợi ích lâu dài. Giờ hãy nhìn về tương lai. Campuchia hiện tại với Hun Sen và Hun Manet là một láng giềng mà Việt Nam có thể làm việc được. Họ chắc chắn là không hoàn hảo, đôi khi phát ngôn gây sốc, cũng có những trung tâm lừa đảo mà những người bị hại là chính người Việt Nam. Hun Sen cũng từng nói về vấn đề như là chủ quyền tuyệt đối ở biên giới, nhưng mà họ biết giới hạn. Nếu phe đối lập lên, đặc biệt là những người như là Sam Rainsy, Việt Nam có thể đối mặt với một Campuchia đầy bất ổn, biên giới chắc chắn sẽ nóng, kinh tế có thể bị suy giảm và cộng đồng người Việt tại đây bị đe dọa. Địa lý không cho phép Việt Nam bỏ rơi Campuchia vì hai nước giống như hai người ngồi chung trên một con thuyền trên dòng sông Mekong. Nếu một người trèo ngược thì cả thuyền sẽ lật. Cuối cùng, Campuchia hiện tại là một câu chuyện thành công của Việt Nam. Một chính quyền đã được Việt Nam tiếp sức từ khi nó còn non trẻ và chính quyền ấy vẫn đang tiếp tục lãnh đạo Campuchia. Từ một đất nước tan hoang sau Khmer Đỏ, Campuchia đang tăng trưởng kinh tế tương đối nhanh những năm gần đây, một phần nhờ vào hỗ trợ của Việt Nam. Giữ được Campuchia ổn định, thân thiện là cách Việt Nam bảo vệ lợi ích quốc gia, từ kinh tế, an ninh cho đến vị thế trong khu vực. Địa lý đã gắn bó hai nước và chính trị hiện nay đang giúp mối quan hệ này ổn hơn rất nhiều so với một chính quyền nào khác tại Campuchia. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy để lại dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.